Có những đêm, người ta nằm cạnh nhau, nhưng lại cách nhau cả một khoảng trời. Không phải vì hết yêu, mà vì có những điều không ai nói ra. Đặc biệt là phụ nữ. Họ có thể im lặng rất lâu, nhưng bên trong lại là cả một cơn sóng ngầm mà nếu bạn không đủ tinh tế, bạn sẽ không bao giờ nhận ra. Bạn có từng tự hỏi, tại sao có những lúc cô ấy bỗng trở nên khác lạ? Ánh mắt sâu hơn, khoảng cách gần hơn, những cái chạm tưởng như vô tình, nhưng lại khiến tim bạn lệch nhịp. Đó không phải là trùng hợp, cũng không phải là cảm xúc thoáng qua. Đó là khi một người phụ nữ bắt đầu khao khát được gần gũi, nhưng lại không nói thành lời. Và sự thật là, phụ nữ không bao giờ nói, em muốn một cách trực tiếp như đàn ông. Họ chọn cách khó hơn, nhưng cũng chân thật hơn. Họ để cảm xúc len vào từng ánh mắt, từng cử chỉ, từng khoảng lặng giữa hai người. Nếu bạn không hiểu, bạn sẽ bỏ lỡ. Nhưng nếu bạn hiểu, chỉ cần một khoảnh khắc thôi, mọi thứ giữa hai người có thể thay đổi hoàn toàn. Bởi vì khi một người phụ nữ thực sự muốn, cô ấy sẽ không nói ra. Cô ấy sẽ để bạn tự cảm nhận. Và trong video này, có 5 dấu hiệu rất rõ ràng mà nếu bạn từng vô tình bỏ qua, thì có thể bạn đã từng đứng rất gần một khoảnh khắc mà đáng lẽ ra hai người đã có thể hiểu nhau hơn rất nhiều. Đừng xem nhẹ, vì đôi khi chỉ cần bạn hiểu đúng một tín hiệu nhỏ, bạn sẽ hiểu được cả một người phụ nữ. Dấu hiệu 1, cơ thể nóng hơn khi cảm xúc bắt đầu thức tỉnh từ bên trong. Có một điều rất ít người để ý, nhưng lại là tín hiệu chân thật nhất, đó là khi một người phụ nữ bắt đầu nóng lên, không phải vì thời tiết, mà là vì cảm xúc bên trong đang dâng trào. Cơ thể phụ nữ vốn rất nhạy cảm với cảm xúc, và khi sự khao khát được gần gũi xuất hiện, nó không chỉ nằm trong suy nghĩ, mà lan ra khắp từng nhịp thở, từng làn da, từng cử động rất nhỏ. Bạn sẽ thấy rõ điều đó khi ở gần họ. Họ có thể không nói gì, vẫn bình thường như mọi ngày, nhưng khi bạn vô tình chạm vào tay, bạn sẽ cảm nhận được một hơi ấm khác lạ. Không phải cái ấm thông thường, mà là một sự ấm lên rõ rệt, như thể bên trong họ đang có một nguồn nhiệt âm thầm lan tỏa. Đó là phản ứng rất tự nhiên của cơ thể khi cảm xúc bắt đầu mạnh lên. Không chỉ ở bàn tay, mà cả gương mặt họ cũng thay đổi. Má ửng nhẹ, đôi khi không phải vì ngại, mà là vì dòng cảm xúc đang chạy nhanh hơn trong cơ thể. Ánh mắt có thể sâu hơn, hơi thở có thể nhanh hơn một chút, và nếu bạn đủ gần, bạn sẽ cảm nhận được một nhịp điệu rất khác, không còn đều đặn như lúc bình thường. Đặc biệt, khi ở cạnh người họ có cảm xúc, sự nóng lên ấy càng rõ. Họ có thể vô thức chạm vào cổ, vuốt nhẹ cánh tay, hoặc điều chỉnh quần áo như thể đang cảm thấy hơi khó chịu trong chính cơ thể mình. Nhưng thực ra, đó là khi cảm xúc bên trong đang dâng lên, khiến họ không còn hoàn toàn kiểm soát được phản ứng của bản thân. Có những khoảnh khắc, họ sẽ im lặng, không nói nhiều như trước. Không phải vì không có chuyện để nói, mà là vì lúc đó, họ đang cảm nhiều hơn nghĩ. Và chính khi cảm xúc chiếm ưu thế, cơ thể sẽ phản ứng trước cả lý trí. Điều đặc biệt là họ không cố tình thể hiện điều đó. Tất cả đều diễn ra rất tự nhiên, rất thật, không có sự sắp đặt, không có diễn xuất. Chỉ là khi một người phụ nữ bắt đầu có nhu cầu được gần gũi, cơ thể họ sẽ tự động lên tiếng theo cách rất riêng. Nếu bạn đủ tinh tế, bạn sẽ nhận ra hơi ấm đó không phải là ngẫu nhiên. Nó là dấu hiệu của một trái tim đang mở ra, của một cơ thể đang dần sẵn sàng cho sự kết nối gần hơn. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là bạn nhận ra điều đó nhanh đến đâu, mà là bạn hiểu nó sâu đến mức nào. Vì đằng sau sự nóng lên ấy không chỉ là bản năng, mà còn là sự tin tưởng, là cảm xúc, là mong muốn được gần gũi một cách an toàn và trọn vẹn. Và đôi khi, chỉ cần một sự tinh tế rất nhỏ, một cái nắm tay đúng lúc, một khoảng cách đủ gần nhưng không vội vàng, cũng đủ để khiến cảm xúc ấy trở nên đẹp hơn, sâu hơn và đáng nhớ hơn rất nhiều. Dấu hiệu 2, thích đụng chạm cơ thể. Có một ranh giới rất mong manh giữa vô tình chạm và muốn được chạm, và khi một người phụ nữ bắt đầu bước qua ranh giới đó, mọi thứ sẽ thay đổi theo cách rất rõ ràng, chỉ là không phải ai cũng đủ tinh tế để nhận ra. Ban đầu, đó có thể chỉ là những cái chạm rất nhẹ, rất nhanh, như thể chẳng có gì đáng nói. Một cái chạm vào tay khi cười, một lần tựa nhẹ vào vai khi ngồi cạnh, hay một khoảnh khắc vô tình để bàn tay chạm vào tay bạn lâu hơn một nhịp. Nhưng nếu bạn để ý kỹ, những điều tưởng như ngẫu nhiên ấy lại xuất hiện nhiều hơn, lặp lại nhiều hơn, và mỗi lần đều kéo dài thêm một chút. Cái chạm không còn là thoáng qua, mà bắt đầu có ý. Nó không đủ rõ để gọi tên, nhưng cũng không còn đủ mờ để phủ nhận. Khi cảm xúc bên trong họ bắt đầu lớn dần, cơ thể sẽ là thứ phản ứng trước tiên. Họ không cần nói rằng họ muốn gần bạn hơn, vì chính những cái chạm đó đã thay họ nói rồi. Một bàn tay đặt lên tay bạn khi đang nói chuyện, không rút lại ngay,
mà ở lại thêm vài giây. Một lần đứng gần hơn bình thường, đến mức bạn có thể cảm nhận được hơi ấm từ cơ thể họ. Những khoảng cách vốn từng rất rõ ràng, giờ đây dần bị xóa đi một cách tự nhiên. Đôi khi, họ còn tạo ra lý do để được chạm, chỉnh lại cổ áo cho bạn, phủi nhẹ một hạt bụi trên vai, hay đơn giản là kéo bạn lại gần hơn khi đi qua một chỗ đông người. Những hành động nhỏ ấy, nếu nhìn thoáng qua, có thể rất bình thường, nhưng nếu cảm nhận bằng sự tinh tế, bạn sẽ hiểu đó không còn là hành động xã giao nữa. Đó là khi họ bắt đầu muốn có sự kết nối bằng cơ thể. Và điều đáng nói là họ không hề nhận ra mình đang làm điều đó nhiều đến mức nào. Vì khi cảm xúc đã đủ lớn, cơ thể sẽ tự tìm cách tiến gần đến người mà họ muốn. Không cần lý do, không cần lời giải thích, chỉ đơn giản là một sự thôi thúc rất thật từ bên trong. Có những khoảnh khắc họ sẽ ở rất gần bạn, gần hơn mức bình thường, nhưng lại không hề né tránh. Không lùi lại, không tạo khoảng cách. Ngược lại, họ giữ nguyên vị trí đó, như thể đang chờ xem bạn có nhận ra hay không. Đó không phải là sự tình cờ, đó là một tín hiệu. Một tín hiệu rằng họ không còn muốn giữ khoảng cách như trước nữa. Nhưng cũng chính lúc này, sự tinh tế của bạn trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Vì đằng sau mỗi cái chạm đó không chỉ là cảm xúc, mà còn là sự tin tưởng. Họ đang mở ra một phần rất riêng của mình, theo cách nhẹ nhàng nhất có thể. Nếu bạn vội vàng, mọi thứ sẽ trở nên gượng ép. Nhưng nếu bạn đủ chậm, đủ hiểu, bạn sẽ cảm nhận được nhịp điệu của họ và để mọi thứ diễn ra một cách tự nhiên nhất. Bởi vì sự gần gũi đẹp nhất không phải là khi hai cơ thể chạm vào nhau, mà là khi cả hai cùng muốn điều đó, trong cùng một nhịp cảm xúc. Dấu hiệu 3, thích ở gần bạn trong không gian riêng tư, khi cô ấy không còn muốn chia sẻ bạn với bất kỳ AI. Có một sự khác biệt rất rõ giữa việc gặp nhau ở nơi đông người và việc chủ động tìm đến những không gian chỉ có hai người. Và khi một người phụ nữ bắt đầu muốn ở riêng với bạn nhiều hơn, đó không còn là ngẫu nhiên, mà là một lựa chọn rất có ý thức. Ban đầu, có thể chỉ là những lời gợi ý rất nhẹ, hôm nay em không thích chỗ đông, hay mình tìm đâu đó yên tĩnh hơn. Nghe qua thì bình thường, nhưng thực chất đó là cách họ mở ra một không gian riêng, nơi cảm xúc có thể được tự do hơn, không bị ánh nhìn của người khác làm gián đoạn. Khi đã ở trong không gian ấy, bạn sẽ cảm nhận rõ sự thay đổi. Họ không còn giữ khoảng cách như trước, không còn sự dè dặt của những nơi công cộng. Mọi cử chỉ trở nên chậm hơn, mềm hơn và gần hơn. Có những khoảnh khắc, cả hai không nói gì, chỉ là ở cạnh nhau, trong một không gian đủ yên tĩnh, nhưng chính sự im lặng đó lại khiến nhịp tim trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Bạn có thể cảm nhận được hơi thở của họ, ánh mắt họ và cả những cảm xúc mà họ không nói ra. Đặc biệt, họ sẽ tìm cách kéo dài thời gian ở bên bạn, không vội vàng kết thúc, không chủ động rời đi. Ngược lại, họ chậm lại, như thể muốn giữ khoảnh khắc đó lâu hơn một chút. Một câu chuyện tưởng như đã kết thúc, nhưng họ vẫn tiếp tục. Một lý do rất nhỏ, nhưng đủ để hai người ở cạnh nhau thêm vài phút, rồi vài phút nữa. Không phải họ không biết thời gian đang trôi, mà là họ không muốn nó trôi nhanh khi ở bên bạn. Có những lúc, họ ở rất gần, gần đến mức bạn cảm nhận được sự hiện diện của họ rõ ràng hơn bao giờ hết. Nhưng họ không lùi lại, không né tránh. Ngược lại, họ giữ nguyên khoảng cách đó, như một lời im lặng rằng họ cảm thấy an toàn khi ở cạnh bạn. Và chính cảm giác an toàn ấy là điều quan trọng nhất. Bởi vì khi một người phụ nữ thật sự muốn gần gũi, điều họ tìm kiếm không chỉ là sự tiếp xúc, mà là một không gian đủ riêng để họ được là chính mình, không phòng thủ, không e dè, không phải che giấu cảm xúc. Nếu họ chọn ở riêng với bạn, chọn những khoảnh khắc không ai làm phiền, chọn sự yên tĩnh thay vì ồn ào, thì đó là khi họ đã bắt đầu mở lòng theo một cách sâu hơn rất nhiều. Đó không còn là một buổi gặp gỡ bình thường. Đó là một lời mời không nói thành lời. Một lời mời rất nhẹ, nhưng nếu bạn đủ tinh tế, bạn sẽ hiểu rằng phía sau nó là cả một sự tin tưởng, một sự khao khát được gần hơn và một mong muốn được kết nối không chỉ bằng lời nói. Nhưng cũng chính lúc này, mọi thứ trở nên mong manh nhất, vì chỉ cần bạn vội vàng, mọi cảm xúc có thể khép lại ngay lập tức. Còn nếu bạn đủ chậm, đủ hiểu, bạn sẽ thấy mọi thứ tự nhiên tiến đến, không cần ép buộc. Vì sự gần gũi đẹp nhất không phải là khi bạn bước tới quá nhanh, mà là khi cả hai cùng tiến lại gần nhau, trong cùng một không gian, cùng một nhịp cảm xúc và cùng một sự sẵn sàng. Dấu hiệu 4, cô ấy không còn kiểm soát được hành động, chỉ muốn tiến gần và ôm lấy bạn. Có những cảm xúc, khi đã chạm đến một mức nào đó, lý trí không còn giữ được nữa. Và với phụ nữ, khi sự khao khát được gần gũi đủ lớn, nó không còn nằm yên trong suy nghĩ, mà sẽ bộc lộ ra bằng những hành động rất thật,
rất bản năng. Ban đầu, mọi thứ vẫn còn kiểm soát, họ vẫn giữ khoảng cách, vẫn nói chuyện bình thường, vẫn cố gắng để mọi thứ trông ổn. Nhưng chỉ cần ở gần bạn đủ lâu, trong một không gian đủ yên tĩnh, cảm xúc ấy sẽ dần vượt qua ranh giới. Cơ thể họ bắt đầu phản bội lại sự bình tĩnh bên ngoài. Họ có thể vô thức tiến lại gần hơn, dù không hề nhận ra mình đang làm vậy. Khoảng cách giữa hai người từng chút một bị thu hẹp, không phải vì bạn kéo họ lại, mà là vì chính họ bước tới. Có những khoảnh khắc rất rõ, khi họ đứng gần bạn hơn mức cần thiết, nhưng không hề lùi lại. Ánh mắt họ không còn né tránh, hơi thở có thể chậm lại, và đôi khi họ dường như quên mất phải giữ khoảng cách như trước. Rồi đến một lúc, những cái chạm không còn là vô tình nữa. Một bàn tay đặt lên vai bạn, không rút lại ngay. Một cái dựa nhẹ, nhưng ở lại lâu hơn bình thường. Và nếu bạn đủ tinh tế, bạn sẽ cảm nhận được trong những hành động đó, không còn là sự kiểm soát, mà là sự buông theo cảm xúc. Có một câu chuyện rất thật. Một người đàn ông kể rằng, anh từng ở trong một khoảnh khắc như vậy. Hai người ngồi cạnh nhau, không gian rất yên. Ban đầu chỉ là nói chuyện, rồi câu chuyện dần ít đi, cho đến khi cả hai cùng im lặng. Anh không làm gì cả. Nhưng cô ấy lại từ từ tiến lại gần. Không nhanh, không vội, chỉ là một sự dịch chuyển rất nhẹ. Rồi bất ngờ, cô ấy tựa đầu vào vai anh. Không nói gì, không hỏi trước. Chỉ đơn giản là làm theo cảm xúc lúc đó. Khoảnh khắc đó, anh nhận ra có những điều không cần lời. Vì khi một người phụ nữ đã thực sự muốn gần gũi, họ không còn cố gắng giữ mình đúng mực như trước nữa. Không phải vì họ thay đổi, mà là vì họ đã đủ tin tưởng để buông bỏ lớp phòng thủ. Cái ôm trong những lúc như vậy không còn là hành động xã giao. Nó là sự tìm kiếm cảm giác an toàn, là mong muốn được gần hơn, được cảm nhận rõ hơn sự hiện diện của người đối diện. Có thể họ không nói em muốn anh, nhưng cách họ tiến lại gần, cách họ ở yên trong vòng tay bạn, đã nói tất cả. Và điều quan trọng nhất là họ không hề nhận ra mình đang không kiểm soát, vì với họ, lúc đó, mọi thứ đều rất tự nhiên, rất thật. Đó là khi cảm xúc đã vượt qua mọi rào cản. Nhưng chính lúc này, sự tinh tế của bạn lại trở nên quan trọng hơn bao giờ hết, vì phía sau hành động đó không chỉ là khao khát, mà còn là sự tin tưởng rất lớn. Họ đang đặt mình vào một vị trí rất dễ tổn thương, chỉ vì họ cảm thấy an toàn khi ở cạnh bạn. Nếu bạn hiểu điều đó, bạn sẽ không vội vàng. Bạn sẽ biết cách giữ lấy khoảnh khắc ấy một cách nhẹ nhàng nhất. Vì đôi khi, điều khiến một người phụ nữ nhớ nhất không phải là bạn đã làm gì, mà là cách bạn khiến họ cảm thấy được tôn trọng và được thấu hiểu trong chính khoảnh khắc họ buông bỏ mọi phòng vệ. Dấu hiệu 5, cô ấy chủ động tạo ra một không gian riêng kín đáo khi mọi rào cản gần như không còn. Có những điều một người phụ nữ sẽ không bao giờ nói thẳng, không phải vì họ không muốn, mà vì họ chọn một cách khác tinh tế hơn, nhẹ nhàng hơn. Nhưng nếu bạn hiểu, thì tín hiệu đó lại rõ ràng đến mức không thể nhầm lẫn. Đó là khi cô ấy bắt đầu chủ động tạo ra một không gian chỉ có hai người. Không còn là những buổi gặp vội vàng, không còn là những nơi ồn ào nhiều người qua lại, mà là một nơi đủ riêng, đủ kín, đủ yên tĩnh để cảm xúc không bị gián đoạn. Ban đầu có thể chỉ là một câu nói rất bình thường. Ra ngoài đông quá. Hay mình tìm chỗ nào yên tĩnh hơn. Em muốn nghỉ một chút. Nghe thì đơn giản, nhưng nếu bạn đặt mình vào khoảnh khắc đó, bạn sẽ cảm nhận được giọng nói chậm hơn, ánh mắt khác hơn, và cách cô ấy nhìn bạn không còn giống trước. Cô ấy không nói rõ điều mình muốn, nhưng cô ấy đang dẫn bạn đi đến một nơi mà mọi khoảng cách có thể biến mất. Có một câu chuyện như thế này. Một người đàn ông kể rằng, tối hôm đó, hai người đi cùng nhau như bao lần, không có gì đặc biệt. Nhưng rồi, khi đang đi giữa con phố đông người, cô ấy bất ngờ nói. Em hơi mệt, muốn tìm chỗ nào nghỉ một chút. Anh không nghĩ nhiều, nhưng khi cả hai bước vào một không gian yên tĩnh, đóng lại cánh cửa phía sau, anh mới nhận ra mọi thứ không còn như trước nữa. Không còn tiếng ồn bên ngoài, không còn ai xung quanh. Chỉ còn lại hai người và một bầu không khí rất khác. Cô ấy không nói nhiều, chỉ ngồi xuống, thở nhẹ, rồi nhìn anh. Một ánh nhìn không né tránh, không vội vàng, nhưng đủ sâu để khiến người đối diện hiểu rằng đây không còn là một buổi gặp bình thường nữa. Khoảnh khắc đó, anh hiểu không phải cô ấy tình cờ muốn nghỉ, mà là cô ấy đã chọn một không gian, nơi cảm xúc có thể được bộc lộ một cách tự nhiên nhất. Và điều quan trọng nhất là cô ấy không hề ép buộc điều gì xảy ra tiếp theo. Cô ấy chỉ tạo ra hoàn cảnh, còn lại cô ấy chờ. Chờ bạn có đủ tinh tế để hiểu hay không?
Đây chính là dấu hiệu rõ ràng nhất. Khi một người phụ nữ đã đi đến bước này, nghĩa là trong lòng họ đã vượt qua rất nhiều rào cản, sự e dè, sự ngại ngùng và cả nỗi sợ bị hiểu lầm. Họ không còn thử nữa, mà đang mở. Nhưng cũng chính vì vậy, đây là khoảnh khắc nhạy cảm nhất. Vì nếu bạn vội vàng, mọi thứ sẽ trở nên sai lệch. Nhưng nếu bạn đủ chậm, đủ tôn trọng, đủ hiểu, thì chính không gian đó sẽ trở thành nơi hai người kết nối với nhau một cách sâu sắc nhất. Không cần lời nói lớn, không cần hành động vội. Chỉ cần bạn hiểu rằng, phía sau lời đề nghị rất nhẹ kia là một cảm xúc rất thật. Một sự tin tưởng. Và một mong muốn được gần hơn, theo cách mà chỉ hai người mới hiểu. Phụ nữ không khó hiểu, chỉ là họ không nói bằng lời. Họ dùng ánh mắt, dùng cử chỉ, dùng sự im lặng để thể hiện điều mình muốn. Và một người đàn ông tinh tế không phải là người hỏi em có muốn không, mà là người hiểu được khi nào cô ấy đang cần. Nhưng hãy nhớ, hiểu là một chuyện, tôn trọng lại là chuyện khác. Sự gần gũi chỉ thật sự trọn vẹn khi cả hai đều sẵn sàng và thoải mái. Đừng vội vàng, đừng áp đặt, hãy để cảm xúc dẫn lối và để sự tinh tế giữ cho mọi thứ trở nên đẹp đẽ.